one win apiece. It's very tight, whichever way you look at it here between these two, but it is also a repeat of last year's semi-final that Harimoto won. Jana is our umpire for this first match. These are the remaining round of 16s. What a first session of play it was to begin this three-day extravaganza in Doha. And looking at how it looks on paper, these four matches coming up, they've got a lot going for them as well, not least this first one between these two rivals who know so much about each other. And of course, Harimoto and Ovtcharov joining now here for the spin of the coin. Wins the spin of the coin to begin. So much history, so much to get into. This is a best-of-5 game encounter. Of course, that's the way through to the semi-finals. Guy McCree here with you and the Infinity Arena alongside Fraser Riley once again. Amazing, isn't it? You know how draws work themselves out on a number of levels here. These two both haven't actually won a title in their careers for a little while as well, but as we take a look at them both in detail, always a pleasure to watch these two, Fraser, go head-to-head. Absolutely. A true case of off-the-table friends and on-the-table foes. So familiar with each other, not just because of their international meetings, but the fact that... Xin kính chào quý khán giả đến luôn trực tiếp của Table Tennis Review Live. Vâng, TTR Live. Vậy là trong buổi tối ngày hôm nay, chúng ta sẽ đến với các loạt trận đấu tiếp theo của vòng 16. Và các bạn đang được xem trận đấu giữa Dimitrij Ovtcharov. Anh này 35 tuổi rồi. Đối đầu với tài năng trẻ Tomokazu Harimoto. Harimoto thì năm nay 24 tuổi rồi, không còn trẻ nữa. Đúng nhỉ? Harimoto, à quên, xin lỗi ạ. Vâng, rất xin lỗi fan của Harimoto. Harimoto sinh năm 2003. Thì năm nay mới 20 tuổi thôi. Tôi nhầm với cả Lim Junju là sinh năm 2000. Vâng. Ai thắng trong giải đấu này thì cầm về 300.000 tiền đô. Chính xác là 340.000 đô la. Tổng giá giải thưởng cho giải đấu này là 340.000. Đấu này chắc chắn là trận đấu rất hấp dẫn. Giật thế này. Ok, không sao. Thứ đã ngon lành hơn rồi. Mọi người nghe âm thanh hình ảnh đã sắc nét chưa? Mọi người có thể comment ngay bây giờ. Cảm ơn mọi người một lần nữa đã theo dõi và ủng hộ. Chúng ta sẽ đến với trận đấu giữa Harimoto Tomokazu và Dimitrij Ovtcharov. Tối ngày hôm nay thì sẽ còn có trận đấu của Mã Long và Wang Chu Queen nữa. Mã Long gặp Giang Guzin. Tình huống đầu tiên là tình huống giao xoáy, giao sốc. Hầu hết là các tình huống đầu tiên trong các trận đấu sẽ là thăm dò đối thủ. German national team as well. That's Đối another giật element trượt that bóng adds của spice to the Ovtcharov. mix as well. In fact, there are a few secrets out there in this one. You sense it is just as it's often been the case between the two. Who performs better on the day? Yeah, indeed. Takes the glory. Yeah, for sure. Who can manage that pressure more? Giật trái rồi. Bóng tốt của Ovtcharov. I'd say Dima has the stronger of the two forehands for a prolonged period of time, you'd argue. Tomokazu Harimoto seems slightly hesitant on the forehand. He's got a very simple game, likes to go 1-1 on the table to move his opponents around and stays very, very close. Now Dimitrij Ovtcharov is a slightly taller player, doesn't want to be too close because players will pin his middle, which he tries most times to protect with the backhand. So he gives himself about an arm's length to get his big
more powerful strokes into play and have a bit more time on the ball. 20 người đang xem. Vâng, cảm ơn mọi người rất nhiều. Mọi người bỏ ra một giây thôi, ấn nút chia sẻ giúp em. Chia sẻ cho anh em, bạn bè cùng được xem trận đấu hấp dẫn của giải đấu này. Một trong những giải đấu mà đáng xem nhất năm nay. Mạng đang hơi khựng thì không sao. Mọi thứ nó sẽ ngon nghẻ sớm thôi. 4-2 cho Harimoto. Cú bắn trái của Harimoto rất mạnh. 4-2 rồi. It's not been quite there for him, but in the season-ending events, he's quality invariably. Chuyền trái không qua lưới. WTT finals last 2 years, runner-up, one season-ending showpieces, of course, winning as a 15-year-old in 2018. Insane, beating Lin Gaoyuan 4-1. The big match player. Indeed. But so is his opponent here. Seen that through his illustrious career, Ovtcharov, how he can step up on the big stage. He's got so much going for it this match, doesn't it? It really has. Rất tốt. Bóng chủ động của Harimoto. I was going to call him a Japanese jubilant junior, but actually now he's 20 years old. He's not the teenager that we've known, and it's strange to call him a 20-year-old because he's been here at top level for half a decade. Lên trái tốt. 6-4 rồi. Harimoto here, who has a lead at 2 now again. Nod of approval. Quá mạnh. Serve and set up from Ovtcharov. Tốc độ vừa rồi là đến từ Dimitrij, Ovtcharov. Dropping to the floor. And he's got, of course, the forehand tomahawk serve. Likes to serve with a lot of spin, Dima. Quá mạnh. Đá bóng hơi dài. Perched and pounces upon the attackable ball. That wasn't a long serve. That was actually half long, but great awareness there from Harimoto, pressuring the Dima forehand instantaneously. Không được rồi. Crispy spin there. Ovtcharov đã từng có thời điểm là anh này bị tai nạn thì phải, bị gãy chân. Nó phải nghỉ thi đấu khoảng 1 năm. Rất mạnh. Ovtcharov thì vẫn đang là tay vợt mà chủ lực của đội tuyển Đức. I'd say Dima has the harder game style to disrupt, personally. And that all starts from the serve. Timo giờ thì gần như là không còn thi đấu nhiều nữa. That doesn't mean necessarily though that his game is more effective than Harimoto's. 8 đều. Lên trái trước, giật phải, không qua lưới. Harimoto's had to add more and more to his inventory. Dạo gần đây thì tôi thấy mọi người đánh giá cẳng phải của Harimoto không tốt, đánh khá nhẹ, nhưng không mạnh lắm. Và cái độ chuẩn xác cũng không còn nhiều. Rất hay. Ovtcharov dùng vùng lên. Bài đấm trái của Harimoto là thì ở thời điểm bây giờ thì Harimoto là
không còn gây nhiều bất ngờ cho các tay vợt nước ngoài nữa, đặc biệt là Trung Quốc không còn gây nhiều bất ngờ nữa. Bây giờ mọi sự chú ý là dồn sang Lin Junju, thì Lin Junju lại thua luôn từ trận đầu. Gặp Liang Jingkun đứt rồi. Quá hay. Vâng, rất hay. Phòng tốt của Ovtcharov, và Ovtcharov mới là người giành chiến thắng trong ván đấu đầu tiên. Snares it off Harimoto. First blood to the German here. A really good dig from Dima. He takes that opening game off Harimoto. In the end, 11 points to 8. Vâng, từ 1 đến 8, hai cái tên đầu tiên bị loại là Hugo và Lin Junju. Phan Danh Đông hiện tại đang là tay vợt số 1 thế giới. Vâng, cười tươi nhất trong danh sách 8 vận động viên top 8 này là Mã Long. Anh chụp ảnh chân dung cười rất tươi. I mean, they'll be wondering what the hell hit him, Harimoto, but good start. He really does like the open play. Both do, and that's why we've seen some awe-inspiring points between these two 0-1 over the years. For me, with Harimoto, it's not the shot itself that's lacking. It's what he does in between shots. It's the initiative and the footwork to set up a shot that you can impose yourself more with. Now, we say backhand dominant in table tennis, referring to players that have outstanding backhands. That doesn't mean their forehand is better. That just means that their backhand is way better than most players, or they use it more. Độ giật quá hay, tốc độ đến từ Harimoto. Harimoto bây giờ tôi không thấy những cái đòn giật phải mạnh đến từ Harimoto nữa, gần như là chỉ có giật vừa đủ thôi. Thiên về kiểm soát nhiều hơn. Ngày trước thì Harimoto giật hết người, hết tay. Bây giờ Harimoto chỉ giật đủ trang là thôi. Such as that of Marlon have a more divisive backhand. The forehand is the shot that really brings to fire. 2-3, 3-2. Tình huống gióng của Ovtcharov. Seem to want to understand that for an amount of time. He wanted to try and break the trend, and he did. Hơi lạc. What he did was force players to stay closer, because he's so good at controlling up to the table. Doesn't give you much time. But then it was what he did when he didn't get as much time himself. This is the purple patch, if you like, that you've seen this season, in terms of the fact that he hasn't really won so many titles, or as many as he would have liked to have. Điểm trái quá nhanh. Xô lề đến từ Harimoto. He won the Star Contender Doha here March of 21. He won the European Summer Series WTT Champions. That amazing final how he came back against Ling Daoyuan. But he hasn't actually won anything this season. And hasn't even reached the final. Ovtcharov, of course, 0-3 in his finals this season as well. So they're both looking to... It's a long way away at this point. They'll feel that way as well. But both looking to snap title droughts here. They could go all the way. Over the table, punches that away Ovtcharov. Go in front again here. So much side spin on this tomahawk.
on the flight of the ball to know when to meet it. Contacts it really near the edge of the racket to generate more spin, Dima. Vâng, mạng hơi lag một chút. A bit more depth for Harimoto. 5 đều. Surprised Ovtcharov off the bounce there. That familiar reaction when he takes the point. Very vocal, always has been. Mượt mà hơn rồi. Commented on it a lot. And he says, you know, that's what I am. Make you play better. Giật, đối giật. Đổi góc và không vào bảng. As we know, very vocal. Harimoto giật phải thời điểm này thì không phải là quá mạnh. Spelling of energy as well. Nhịp thì nhanh thôi. The body, weight transfer aided by that. Bảy nhảy rất nhiều đến từ Ovtcharov. Tends to the trenches, doesn't it, with these two? 4-3 rồi. It's really a joy to watch. 6 đều. And it Thì epitomizes đó là 43 người đang the xem. tension of this sport. And I mean, when you see how many matches are won by a margin of 2 points or so, it really shows what Harimoto celebrates each point in the way that he does. Start in the middle. Okay, I try. Being warned there for the 6 đều. vertical nature one of the ball toss. Wasn't too happy with it. Giật. Không qua lưới. Harimoto able to Ép contain liên that tục đến từ Harimoto. Beautiful control there from Tomokazu, pinning the middle and then going into the backhand, into the middle again. Dima did well with that squatting one, but that's Tay của Harimoto. Harimoto thì chỉ chờ để ép bóng ra thôi. 41 người đang xem, vâng. Chưa thấy có bình luận nào. Hy vọng là mọi người sẽ trò chuyện nhiều hơn với các bình luận viên. 86 rồi. Mong là mọi người chia sẻ nhiều hơn. Mong sẽ giúp đỡ của mọi người. 86 Harimoto. Situation here, Harimoto leads 2 here. Vẫn là chiến thuật ép trái đến từ Harimoto. Ovtcharov thì rõ ràng là mạnh hơn ở những cự ly xa bàn, không mạnh ở những cự ly quá gần như này. Vâng, cảm ơn khán giả Quang Minh. Là ép, vâng, pha đẩy vào đường thẳng nhưng không thành công. Bóng sát vào mép bàn. Điểm số dành cho Ovtcharov. Sượt vào mép bàn. Suýt thì vào. Rất. Và đảo góc đến từ Harimoto. Quá kinh khủng cho Ovtcharov. Và lao ra và giật sửa lưng của Harimoto. Xem lại tình huống này. Và lao giật sửa lưng. Had a big compound movement to make, and he went right against the momentum of where Tomokazu Harimoto was going. Như vậy là sẽ có time out cho Harimoto. Harimoto mà để thua thì nguy cơ là 3 bát rất nhanh. Phải chậm lại. Níu kéo trận đấu này. Bất kỳ ai thua trước 2 set đều có nguy cơ rất lớn để bị loại.
It's interesting there with the approaches to the timeout. Of course, it was called by Dong Chi-min. They used the full minute. Ovtcharov and Roskov, I mean, York just sent him off there with 20 seconds to go. I mean, underlines there. They're very confident. Moto đánh cùng team của giải Đức. Giải chắc là anh đang nói đến giải Bundesliga. Vào cạnh vợt rồi. 18. Cơ hội kết thúc trận đấu này. Xin lỗi, kết thúc ván đấu này. His first to gain points here in the second, two of them coming up out of the towel break. Như vậy là chiến thắng trong ván đấu thứ hai thuộc về Harimoto, 1-đều. Đấu đầu tiên đã có những kết quả rất là cân bằng. Matching the scoreline of Ovtcharov in the opening game, 11-8 this time to Harimoto here for game 2. Anh em mua bóng Double Fit Olympic 2024, mua 2 hộp tặng ngay 1 hộp Double Fit 2023. Chương trình diễn ra trong thời điểm giải đấu này. Và kết thúc giải đấu thì cũng sẽ tạm dừng chương trình này. Rất mong anh em hãy mua hàng để ủng hộ cho ekip Table Tennis Review. Spotting something there on the flooring. Moisture perhaps to scuff out there, Harimoto. I mean, scuffed out Ovtcharov's advantage in this match. One each. Trận thứ 3. Điểm đầu tiên cho Ovtcharov. Of course, when they met, this being the repeater last year's semi-final, last time around, last year it's Harimoto 4-0 in that semi-final. Vâng, tự giao bóng hỏng. Surprising when you think about their previous meetings. There have been couple in there, but invariably they're very tight. Ngay từ đầu set đã khởi đầu không tốt rồi. This one now, one each. The fast play there after Ovtcharov took the first couple of points here in game 3. Here from Harimoto. Very interesting that decision we talked about earlier to change up the base, the training base for Harimoto. Ovtcharov thì dùng hai mặt Dimitrij 09C. Xin chào anh Lê Hoàng Linh nhé. Em lên Tùng đây phục vụ mọi người trong tối ngày hôm nay. Lên trái trước, ép trái rồi, kinh khủng. Tại sao có thể phản xạ như vậy được? Điểm số quá hay cho Ovtcharov. Vâng, và với người là thần may mắn. Ngay sau đó là điểm số cho Harimoto. Tối nay chúng ta sẽ còn có các trận đấu của Mã Long gặp Giang Guzin, Wang Chu Win gặp
Chu Win gặp Felix Lebrun. Yeah, life in general, all the Europeans that more are diversity there in Europe. Yeah, I think there's something in that. Yeah. Rất hay. Lên trái chuyền 2 cho Harimoto giật. Older. Harimoto, as you said, it's 20 at this point. Still got a long time around at the top of the game, and in terms of development, go and experience that new cultural setting, different players. We often talk about how the Europeans play differently, of course, the players from Russia as well, stylistically. Wary of too many generalizations, but there is something in that. Yeah, sure. Ovtcharov here hanging out, still in front by a couple at this point of the third. Ôi, rất hay. Cứ tưởng như Harimoto sẽ có thể đưa bóng vào bàn. Well, we've seen him not just against Dimitrij, emergency block for a winner. Nearly did it again. Điểm số cho Ovtcharov, vừa lag cái thì điểm số thứ 7. Now Harimoto knows that the only way he can really try and rất prevent mạnh. that is by Harimoto chống đỡ không kịp. the middle of Dima to give Dima an issue in trying to play a shot at all. Dima can get past or out of that. Dima đánh rất hay. He'll win this match. Yeah, because as you said, in many ways, Harimoto's game style quite uncomplicated in that way. Yeah. Not too many layers to the onion, but they're very, very spicy layers. Yes. Trời ơi, đang giật thì lại lag. Apologizes there, Ovtcharov. Đúng là giật lag. Gets his lead up to 4. There it was. Giật. It's only a short table, but some of the shots Dima plays can make it look massive. The sweet spot on the shots is crazy to me. Phòng thủ rất tốt. Điểm số cho Ovtcharov rồi. 9-4 rồi. Khó khăn để đối với Harimoto. 4-9. Vẫn vờ vào hết. Nhưng tình huống cuối cùng là quá đẹp. Harimoto đánh thẳng vào góc còn lại. Lúc này Harimoto đã giật hết tay. That was more active play, wasn't it? More spring in his step on the balls of his feet. Không vào bàn. Không qua lưới. 10 nào. Lẽ và đấu này sẽ sớm kết thúc. Rất hay, và như vậy là 11-5 là kết quả trong ván đấu thứ 3. 2-1 cho ốp rồi. Moto bây giờ chắc phải Moto 1000cc thì mới treo kịp được ốp nữa thôi. This time for Ovtcharov, who now, of course, in the best of 5, needs one more for a spot in the quarterfinals. Trận đấu tiếp theo sẽ là Mã Long gặp Giang Guzin mọi người nhé. Anh em đừng rời mắt vào màn hình. Và rất mong anh em để ra 1 giây thôi là nút chia sẻ. Thời điểm này đang có chương trình mua 2 hộp Double Fit Paris 2024 tặng ngay 1 hộp Double Fit 2023 trị giá 160.000. Mua một mặt vợt Dimitrij hoặc Tennessee nội địa Nhật bất kỳ, tặng ngay 1 hộp bóng Camito trị giá 130.000. Chi tiết nhắn qua Zalo đặt hàng 034 6655 899.
got it all to do again here. Tomokazu Harimoto, last year's runner-up, the runner-up of the last two season-ending WTT finals. Dimitrij Ovtcharov here, a game away from knocking him out the first hurdle. Starts the fourth. Đối giật. Ồ, bóng đã quá thấp rồi. Đối giật lúc đó thì không còn làm giải pháp tốt nữa. Giật trái trở lại đến từ Ovtcharov. Cực mạnh. Asking questions of Dimitrij Ovtcharov away from the table. What? Oh! Tried it once and tried it again, not that time. When are you safe, you know? When are you fully safe? It's a very good question. That thing, again, you talk about that quality of mindset as well. I know Ovtcharov's lost that point. Talk about the fact that you're never safe. It's the fact that you're lobbing, but constantly these elites. It's that intent to then be aggressive again and counter. Not just content just to fish around, but at any opportunity, turn the point around. Don't need any second invitation for that. Harimoto this time with the fast start, meanwhile here to game 4. These are the moments here, 3-1, early doors where it can change. Ovtcharov feels more capable of producing a streak. Rarity there. Serve only finds the net. Relentless there that time from Harimoto. Lead up to 4. See, money backhands. Both got them. They've earned them, both of them, those backhands earned them an awful lot. Their career prize money totals. Bought a lot of real estate. Well, curse of myself, commentator, because I mean, look at this. Great streak from Harimoto. It hasn't taken anything too big. It's just, again, it's so good to watch. I mean, you can take this kind of for granted. We're just here early, second session of these 3 days, but the level is just so high already. This is round of 16. You get moments of fortune, but generally, these points are just won. Drips quality. This event already oozes it. I mean, don't get me wrong, the whole series, the WTT series does that. But when you get the top 16 on the season here, going head to head, we've seen it already here, this first day. There is a danger of just taking stuff for granted.
Harimoto not taking this situation for granted. It's when you play a lot of matches, sometimes you can forget what you're even fighting for. You're just playing shots at that point, almost mindlessly. So you've got to constantly kind of say to yourself, okay, each year, what's my target? What's my purpose? Looking ahead to the next event. I'm not just being focused about what's ahead and above you, but also who's looking to take your spot. There is no room, and Harimoto proved that coming up in the way that he did. Beating players that have been established for years and years and years. He did well there to counter that initial attack from Ovtcharov. Harimoto now 2 points away from forcing a fifth and deciding game. Couple of moments of quality. More quality. Vâng, em hơi buồn ngủ một chút. Six Vừa cúi xuống đã points thấy chuẩn bị against sắc Ovtcharov. năm rồi, giật hết cả mình. Biết chuyện gì nó xảy ra trong trận đấu đầu tiên này. Wow, như vậy là có set đấu thứ 5. Distance here, these two have done that a few times before, and here on this august stage here in Doha, these WTT finals, they will go the full 5. Harimoto back for a second time in the contest to parity with Ovtcharov as he takes game 4, 11-4. Tranh thủ thì anh em làm tí quảng cáo đi. Đêm nay mà mọi người mua bóng double fit có thể mua ngay, ủng hộ cho ekip. Mua 2 tặng 1, mua 2 tặng 1. Vâng, chia cho 3 thì rẻ hơn là anh em mua lẻ từng hộp. So another fifth game decided here on round of 16 day in Doha at these WTT finals men 2023. First time, of course, that the finals have been individual. We had finals women in Nagoya. They were a great success Anh em có ai vừa ăn cơm chưa? last month. Now the men Viên taking thì có lẽ là center stage here. The diamonds phát 4 trận này cũng rơi vào the 10 jewel rưỡi developing mới được here. ăn. Fifth and final game to come. Tomokazu Harimoto, who's been behind twice in games here, takes the first point of this fifth and deciding game with his great rival, Dimitrij Ovtcharov. Rất hay. To the middle. Oh, what Số tốt placement. cho Harimoto. You're expecting it to the open space, aren't you? There, Harimoto plays into that like a bullet in the body off the loose ball. Giật. Ui, phản công quá tốt. 3-0 rồi. Time out không? The excellent start to the Ovtcharov fifth đã dùng time out chưa? continues. Có lẽ là phải time out ngay. And here we go then, the timeout's coming as we watch back that point. Càng đánh Harimoto đánh Harimoto having càng tốt used hơn. this. Now Yorgroskov has seen enough for the moment, calling the timeout with Harimoto making the quickest start here. Đánh to không the ra tí mồ deciding hôi. fifth game.
7 of the last 8 points for the Japanese. Khuôn mặt lo âu của các những người xem đến từ châu Âu. Seeing far better adaptation here from Harimoto. If Dima's really bringing in the heat, Harimoto saying, okay, then yeah, let's go to loop, and I'll outmatch you in that department. Sometimes you need to be willing to enter a phase of engagement with your opponent. If you're not, you might... Không được rồi. Lên trái của Ovtcharov đã bị Harimoto chờ sẵn. Đánh rất áp lực đến từ Harimoto. Lên trái tốt. Trên mặt vẫn rất quyết tâm. No spin on the serve, Dima does well there, revs through. Thắng một vòng thôi cũng có tiền. Quá mạnh. Strike from Ovtcharov. But for Dima it was. Phương án tính tiền và tính điểm cho từng vòng đấu. Vâng. Thắng vòng 16 này tức là chỉ cần thắng một trận thôi, bạn có ngay 12.000 đô. Thắng trận tứ kết thì chỉ có ngay 17.500 đô. Thắng trận bán kết thì có 25.000 đô. Và thắng trận đấu chung kết tức là vô địch thì bạn sẽ có 40.000 đô. Còn vị trí thứ hai, vị trí nhì thì sẽ có 33.000 đô. Đấy, trận đấu bằng gì mà là một trận độ nhiều tiền đâu. Các vận động viên ai cũng rất khao khát. Chưa biết như nào chứ thắng một trận là đã có vé máy bay rồi. Đủ tiền mua vé máy bay rồi. Thừa đủ rồi chứ. Để 2.000 đô cho một trận thắng. Ra ngoài. Ô, sao ạ? Vâng, như vậy là Harimoto cho rằng bóng bon bàn. Chính xác là bon bàn rồi. Ovtcharov cũng xô lê nhưng sau đó là đã đổi quyết định ngay. Lên trái của Ovtcharov, bóng rất ngăn. About it, he produces the results. Could this be another? He's one of the best competitors out there. Fighters in Ovtcharov. I think about the comebacks that Ovtcharov's produced in his career. Dimitrij. You don't rule him out from here. Not one bit. Vâng. Liên tục là điểm cho Ovtcharov, 3 điểm số liên tiếp. Từ thời điểm 72 đến 75 rồi. Có tham ao không? Dimitrij on the biggest stages plays his best. Feeds off that crowd energy as does Harimoto. But who's got the minerals? I mean, Dimitrij to me screams minerals when it gets down to the nitty-gritty moments. Ủa, rất như vũ bão. Tham ao thôi. Là Harimoto tham ao rồi ta. Có lẽ là Harimoto đã sử dụng quyền tham ao.
how he adjusts his grip between backhand and forehand, how he does the backhand touch from the forehand side. Đánh càng ngày càng It's quite an unorthodox tốt hơn. to Dimitrij Ovtcharov's style. Có lẽ là đã dùng quyền time out rồi. Các trọng tài quốc tế thì cũng rất là căng, không cho nghỉ nhiều. Lợi thế cho Harimoto và như vậy là điểm số thứ 8, 8-6 rồi. Chín sáu. Trạng thái tâm lý thay đổi liên tục của cả hai vận động viên. Vừa lên được mấy điểm thì đối thủ ui giật ra ngoài. Quá hay. Smiling to yourself, guy. Are you sensing something here? Oh, you never rule this man out. Just think again of the comebacks in the WTT series in his career. Ovtcharov. It's no fluke. Trượt. 17 cơ hội để cho Harimoto kết thúc trận đấu này. Cơ hội rất lớn rồi. Pha flick trượt đáng tiếc của Ovtcharov. Liệu có làm được không Harimoto? Và như vậy là chiến thắng cho Harimoto. Chiến thắng xuất sắc. Khi mà khởi đầu trận đấu chưa tốt, Ovtcharov là người dẫn trước. Và như vậy là Harimoto đã tiễn Ovtcharov lên đường. Harimoto là người giành chiến thắng. Harimoto over Ovtcharov and a much needed win for him here in Doha. Prevails in the full five and makes the quarterfinals. The Japanese 11-7 in the decider. Seeing off a Dimitrij Ovtcharov who nearly popped an artery trying to form a comeback there in that fifth game is no easy feat, even for the top former 3-star in the world, Harimoto. Credit to him as the only Japanese player here as well in the top 16, getting through to the final 8. Well played indeed, young man. From Harimoto in a moment here, but yeah, some match again, right? Look at that. 3-2, twice the game down, but stronger in the end despite Ovtcharov's best efforts in the fifth and deciding game. Harimoto, what is it about him in the WTT finals? Even after a comparatively difficult season, he pulls out that performance against one of the grittiest fighters out there in Ovtcharov. That's something to take forward for Harimoto into the rest of this event here in Doha. I'm sure he's going to be pretty pleased about it, the Japanese. We're going to hear from Tomokazu Harimoto now after that excellent victory. Tomo, congratulations on a great, tough match today. That's your 10th time you've played Dima. You always have tough battles, but you found a way to win. How did you do that? Give us your comments on today's tough match. おめでとうございます。今日含めてオフチャロフ選手とは10回対戦しました。毎回難しい試合でした。じゃあ今の勝利を振り返ってどう思われますか？はい、本当に僕がまだ卓球を始めた頃から、トップで活躍してきている選手で初めて対戦したのは本当にもう 7,8 年前、そこからずっと世界トップ10、20をキープしているというのは本当に素晴らしいことであって、今日も本当に苦しい試合だったんですけど、最後の最後、頑張って粘り切ることができたんじゃないかなと思います。Yes, I first played against him when I just started my career in table tennis, and I think it was like 7 to 8 years ago. And since that time, he's been a top player in the world ranking top 10. And this match, just like the previous ones, have been very difficult for me. And this time, I really tried my best to the very end, and I'm happy to win this.
Now to tomorrow. Your next match is against the winner of our last match on the schedule today, number 2 in the world, Wang Chuqin, and Felix Lebrun, both playing very well. Give us your comments about that match, and who do you prefer to play? 次の相手は世界ランキング2位のワン・チュチン選手とフランス選手のフェリックス・ブラウン選手どっちの勝者。 Trận đấu tiếp theo sẽ là Mã Long gặp Zhang Guzin. Mọi người đừng rời mắt khỏi màn hình nhé. Thời điểm này thì rất mong mọi người hãy chia sẻ giúp ekip ạ. Chia sẻ, mọi người chia sẻ nhiều giúp em với. Chia sẻ đến trang cá nhân cũng được ạ. Hoặc chia sẻ và tin nhắn cho bạn bè, mọi người cùng xem. Và bỏ ra một giây thôi để nút like, ủng hộ cho ekip của em. Cảm ơn mọi người rất nhiều. I have played against both of them and they Em quên both mất là ranked Harimoto top 10 đã in the sử dụng world. quyền One timeout is từ ranked set number 2. 2, the other is ranked Vâng. number 8. So both are strong players. So whoever I'll be facing, Ban nãy I'll buồn try ngủ to quá, ngủ give quên my mất, best ngủ gật anh em ạ. performance to you. Congratulations on today and good luck tomorrow, Tomo. Thank you. Tí nữa thì idol Mã Long của chúng ta sẽ thi đấu rồi. Không biết ở đây có ai idol Mã Long giống em không? Dimitrij Ovtcharov, that's for sure. And of course, as you can see there, talking about his opposition there, few spots left to be filled here. What a day it's been. Still so much more to come when you look at these matches upcoming here. 3 spots left to be filled in the quarterfinals. But Harimoto, the runner-up of the last 2 years, through there to the quarterfinals. Next up, none other than the greatest of all time, Ma Long, against Korea Republic standout Jung Woo-jin. This again for a quarterfinal. Mã Long gặp Jang The Woo-jin. action, the quality just keeps on coming here in Doha. Stay with us for more. Chúng ta sẽ đến với vài giây quảng cáo trước khi trận đấu giữa Mã Long và Zhang Guzin diễn ra. Put your hands on my body. I'm no damsel in distress. Come too close, I might just lose it. I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom, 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 boom. I knock you down like boom, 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 boom. Well, the Infinity Arena, all about redefining limits, what's possible, no boundaries, and there have been no boundaries on the quality here on the first day here in Doha. We focus on what's gone on here in session 2, and just to begin, the small matter of another deciding 5th game there, and the runner-up of the last 2 years, Tomokazu Harimoto, seeing off his great rival, Dimitrij.